Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series duyên khởi và tính không. Tập 3. Từ phàm phu đến bậc thánh. Hành trình bên trong. Trong tập trước, series đã đi vào nền tảng của các truyền thống Phật Pháp, làm sáng tỏ vai trò của giới luật, thiền định và trí tuệ, đồng thời cho thấy sự đa dạng phương pháp nhưng thống nhất về mục tiêu giải thoát. Trong tiến trình tu học của Phật Pháp, sự phân biệt giữa phàm phu và bậc thánh không nằm ở hình thức bên ngoài, không nằm ở y áo, danh xưng hay nghi lễ, mà nằm ở chiều sâu của nhận thức. Khi Đức Dalai Lama giảng về chủ đề này, Ngài không nhấn mạnh sự khác biệt về địa vị, mà hướng người nghe trở về với cốt lõi, mức độ thấu hiểu thực tại, đặc biệt là mức độ thấu hiểu duyên khởi và tính không. Ngài giải thích rằng, phàm phu là những người chưa trượt nhận được bản chất duyên sinh của vạn pháp. Họ vẫn nhìn thế giới qua lăng kính của tự tính, tin rằng có một cái tôi thật sự tồn tại, có những sự vật thật sự tồn tại, có những cảm xúc, suy nghĩ và hoàn cảnh tồn tại từ phía chính chúng. Chính nhận thức này tạo nên sự bám chấp, và từ bám chấp sinh ra khổ đau. Ngược lại, bậc thánh là những người đã trục nghiệm rằng không có pháp nào tồn tại độc lập, không có bản chất cố định, và mọi hiện tượng chỉ tồn tại trong mối quan hệ tương thuộc. Đức Dalai Lama chỉ ra rằng, trong hệ thống con đường tu tập, phàm phu bao gồm những người đang ở trên con đường tích lũy và con đường chuẩn bị. Họ đã phát tâm tu học, đã bắt đầu quán chiếu, đã gieo trồng những hạt giống thiện lành, nhưng vẫn chưa trực tiếp thấy được chân lý về tính không. Trong khi đó, bậc thánh là những người đã bước vào con đường thay đạo, tức đã có cái nhìn trực tiếp về thực tại, và từ đó tiếp tục tu tập để đoạn trừ những vi tế chấp trước còn lại. Ngài nhấn mạnh rằng, sự khác biệt giữa phàm phu và bậc thánh không phải là sự khác biệt về đạo đức bên ngoài, mà là sự khác biệt về cách nhìn thế giới. Phàm phu thường thấy có một chủ thể hành động, một hành động xảy ra và một đối tượng bị tác động. Họ tin rằng ba yếu tố này tồn tại một cách độc lập và thực sự. Từ đó, họ kết luận rằng các pháp có tự tính, có bản chất riêng, có sự tồn tại vững chắc từ phía chính chúng. Chính kết luận này trở thành gốc rễ của tà kiến và là sợi dây trói buộc chúng sinh trong luân hồi. Đức Dalai Lama giải thích rằng, bậc thánh nhìn ba yếu tố ấy theo cách hoàn toàn khác. Khi quán chiếu sâu sắc, họ không thể tìm thấy một chủ thể độc lập tách rời khỏi hành động, không thể tìm thấy một hành động tách rời khỏi chủ thể và đối tượng, cũng không thể tìm thấy một đối tượng tách rời khỏi chủ thể và hành động. Ba yếu tố ấy chỉ tồn tại trong mối quan hệ tương thuộc, nương tựa lẫn nhau mà thành. Từ cái nhìn ấy, chấp trước vào từ tính tan rã, và cùng với đó là sự suy yếu của vô minh. Ngài cũng chỉ ra rằng, phàm phu thường củng cố những cực đoan trong nhận thức. Một cực đoan là chấp có, cho rằng mọi sự vật tồn tại thật sự, có bản chất cố định. Cực đoan kia là chấp không, cho rằng khi không tìm thấy bản chất cố định thì mọi thứ hoàn toàn không tồn tại. Cả hai đều là tà kiến. Bậc thánh, ngược lại, an trú trong trung đạo, thấy rằng các pháp không có tự tính, nhưng vẫn tồn tại trên bình diện duyên sinh, quy ước và vận hành nhân quả. Đức Dalai Lama nhấn mạnh rằng, sự khác biệt này không phải là điều gì xa vời hay trừu tượng, mà có ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống hàng ngày. Phàm phu, vì chấp vào cái tôi thật, nên dễ bị tổn thương, dễ khởi sân hận, dễ sinh tham ái và dễ rơi vào lo lắng, sợ hãi. Mỗi lời nói, mọi hành động, mọi hoàn cảnh đều được diễn giải như một sự xúc phạm hay đe dọa đến cái tôi ấy. Ngược lại, bậc thánh vì không chấp vào tự tính nên tâm thức trở nên mềm mại, linh hoạt và rộng mở. Họ có thể đối diện với khó khăn mà không bị nhấn chìm, có thể tiếp xúc với mất mát mà không rơi vào tuyệt vọng, và có thể sống giữa thế gian mà không bị thế gian trói buộc. Trong lời giảng, Đức Dalai Lama nhắc đến truyền thống trung quán của luận sư Long Thọ. Bậc đại luận sư đã làm sáng tỏ con đường trung đạo bằng việc phân tích sâu sắc về tính không. Long Thọ chỉ ra rằng, bất cứ pháp nào nếu được xem là tồn tại từ phía chính nó thì đều rơi vào mâu thuẫn. Chỉ khi thấy rằng các pháp tồn tại trong mối quan hệ duyên sinh, không có tự tính,
thì mới tránh được cả hai cực đoan. Đức Dalai Lama tiếp nối tinh thần ấy, khẳng định rằng trí tuệ của Trung Quán không phải là sự phủ nhận thế giới, mà là sự giải phóng tâm thức khỏi những chấp trước sai lầm về thế giới. Ngài cũng nhấn mạnh rằng sự chuyển hóa từ phàm phu thành bậc thánh không xảy ra trong một khoảnh khắc, mà là tiến trình lâu dài, từng bước, từng giai đoạn. Trước hết, hành giả cần học hỏi giáo lý, suy tư về ý nghĩa của duyên khởi và tính không, rồi đem những điều ấy vào quán chiếu sâu sắc. Từ quán chiếu, dần dần hình thành một cái nhìn mới về thực tại. Và khi cái nhìn ấy trở nên trực tiếp, sống động, không còn dựa vào khái niệm, thì hành giả bước vào con đường thấy đạo. Đức Dalai Lama khuyến khích người nghe không nên xem sự phân biệt giữa phàm phu và bậc thánh như một ranh giới cố định, mà như một dòng chảy. Mọi người, trong từng khoảnh khắc, đều có thể tiến gần hơn hoặc xa hơn khỏi trí tuệ. Mỗi lần buông bỏ chấp trước, mỗi lần quán chiếu sâu sắc, mỗi lần nuôi dưỡng từ bi và hiểu biết, là mỗi lần tiến gần hơn đến phẩm chất của bậc thánh. Ngược lại, mỗi lần bám chấp, mỗi lần sân hận, mỗi lần nuôi dưỡng tà kiến, là mỗi lần quay trở lại với đặc điểm của phàm phu. Ngài cũng nhấn mạnh rằng, sự phân biệt này không nhằm tạo ra sự tự cao hay tự ti, mà nhằm giúp hành giả hiểu rõ vị trí của mình trên con đường tu tập. Khi biết mình đang ở đâu, hành giả mới có thể biết mình cần làm gì, cần phát triển điều gì và cần buông bỏ điều gì. Sự nhận thức đúng đắn về vị trí của mình không dẫn đến kiêu ngạo, mà dẫn đến khiêm hạ, tinh tấn và kiên trì. Trong bối cảnh ấy, Đức Dalai Lama nhắc lại rằng, mục tiêu tối hậu của Phật Pháp không phải là đạt được một danh xưng, một địa vị tâm linh, hay một trạng thái đặc biệt, mà là chấm dứt khổ đau và nguyên nhân của khổ đau. Khi vô minh được đoạn trừ, khi chấp trước được buông bỏ, khi trí tuệ và từ bi được viên mãn, thì dù được gọi là phàm phu hay bậc thánh, điều đó không còn quan trọng. Quan trọng là tâm thức đã được giải phóng và con đường giải thoát đã được thành tựu. Tập 3 khép lại ở đây, với trọng tâm là sự khác biệt căn bản giữa phàm phu và bậc thánh, nằm ở nhận thức về thực tại. Từ nhận thức ấy, toàn bộ đời sống nội tâm và hành vi bên ngoài được chuyển hóa. Ở những tập tiếp theo, dòng chảy này sẽ tiếp tục được đào sâu, đi vào bản chất của tính không, của duyên khởi và của con đường trung đạo, để từng bước mở ra cánh cửa trí tuệ và tự do nội tâm cho người thực hành. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.